Tôi cũng không nghĩ rằng là cờ của Tàu Cộng, của quân Cộng treo khắp ở Chinatown, ở thành phố Boston, Massachusetts. Thật là kỳ quặc. Ngay ở phố chính của phố Tàu, hay gọi là Chinatown, thì những cái lá cờ Trung Cộng to treo cạnh cờ Mỹ bay phất phới trong ngày lễ Trung Thu, mùa lễ Trung Thu. Mùa dịch buồn tôi cũng đi chơi coi Trung Thu ở phố Tàu ra sao. Thật sự ngạc nhiên khi thấy cờ Trung Cộng treo khắp nơi. Nước Mỹ tự do mà, muốn treo gì treo, nhưng mà rõ ràng Tàu Cộng đã gây bao nhiêu phiền toái cho nước Mỹ, cho cả thế giới, và tâm địa là không tốt. Chúng ta thường xuyên nghe trên đài, trên báo, nhưng cái phố Tàu hầu hết là của những người Tàu gốc Đài Loan, và lại treo cờ Trung Cộng, treo cờ Tàu Cộng. Cạnh đó cũng có một cái dãy cờ nho nhỏ của cờ Đài Loan cạnh cờ Mỹ, nhưng mà cũng thật là buồn cười. Tôi định đi ghé ăn cái món vịt quay Bắc Kinh, nhưng mà tới cái mất hứng luôn, đi về. Và thưa các bạn, cờ Tàu bay khắp nơi to, các bạn thấy treo trên một cái nhà lầu 4 tầng, mà nhìn từ xa như vậy thì các bạn thấy là rất lớn. Và hai dãy cờ, vừa cờ Đài Loan nó có màu xanh, và cờ Trung Cộng thì cờ đỏ có 5 ngôi sao, treo khắp các dãy phố ở Chinatown. Mặc dù mùa Covid thì vùng này cũng rất là thưa thớt, người đi cũng không nhiều, người ăn cũng không đông, nhưng mà cái cảnh treo cờ này thật sự là khó chịu. Hầu hết tôi cũng biết rằng là dân Mỹ ra sao, nhưng mà người Việt ở Mỹ thì cũng không ưa Tàu Cộng, và thấy cờ này cũng rất là khó chịu. Nhưng mà bay khắp nơi thế mới là lạ. Và khi đến đây định chơi coi Trung Thu ra sao, nhưng mà mất hứng. Cho các bạn lần trở về và cho các bạn cùng xem. Nước Mỹ tự do thì cũng tốt, mọi người đều có quyền bày tỏ chính kiến, nhưng mà sao Tàu Cộng lại nổi hơn ở cái phố Tàu này. Các bạn thấy không, hai dây cờ, cũng có cờ Đài Loan, nhưng mà cờ Đài Loan rất là bé nhỏ, không có cờ lớn. Ngay ở cái cổng đài của biểu tượng của phố Tàu chỉ có một lá cờ Đài Loan với cờ Mỹ nhỏ nhỏ thôi, nhưng đây còn hầu hết cờ Tàu Cộng thì rất là to, và họ rất là khéo khi mà treo cạnh một cái lá cờ Mỹ. Luôn luôn cờ Tàu cạnh một lá cờ Mỹ, hai cái đều tương đương to như nhau, và có một cái dãy cờ nhỏ là cờ Mỹ và cờ Đài Loan. Khắp các bạn, khắp phố Tàu. Phố Tàu cũng chỉ có 5-7 dãy phố trung tâm thôi, nhưng mà các bạn thấy không, nó khắp nơi. Đây là cờ Đài Loan, cờ Đài Loan bên một dãy, cờ Tàu Cộng một dãy, nhưng mà cạnh đó thì đều có cờ Mỹ. Vòng một cái phố Tàu, không khí màu sắc của phố Tàu cũng rất là đẹp màu sắc, nhưng mà hôm nay lại có một cái dãy cờ Tàu Cộng thì nghe coi mất hứng, và tôi đi về không ăn nữa. Cảm ơn các bạn đã xem và lắng nghe. Nước Mỹ cũng thật là tự do, muốn bày tỏ chính kiến gì cũng được, không sao cả. Nhưng mà hiện nay trên nghe đọc thời sự thì từ ông Ngoại trưởng đến ông Tổng thống Trump và rất nhiều người khác đều bài xích người Tàu vì những cái không hay của họ. Nhưng mà ở phố Tàu thì lại treo ngồn ngộn thế này, coi thật là chướng tai gai mắt. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.